Bí mật thế giới ngầm Sugar Baby Daddy. Kỳ 4. Đường dây môi giới Sugar Baby. Thâm nhập vào thế giới ngầm tình tiền của các Sugar Daddy, Sugar Baby, tức là bà nuôi và con nuôi. Phóng viên ghi nhận được rất nhiều tin nhắn vô cùng đặc biệt. Sau giờ làm việc, nếu khách thích em thì má mì sẽ liên hệ rồi dẫn em đi. Nhưng bà này sẽ lấy hoa hồng từ em làm cái này thì em phải chịu thôi. Một nữ nhân vật cho biết đi làm thêm đạo ở quán như thế nào, và trong rất nhiều lời chào mời. Ví dụ, chỉ có đại gia ở Đà Lạt uống kiếm baby, giá cả ngon lành và bao trọn gói ăn ở khách sạn xịn, em có chịu trả lời hay không? Đó là Nguyễn Thị Thủy đã đổi tên ở quận Tiên Phú, săn tiền các cô gái trẻ, không phải là đào chuyên nghiệp, mà là để môi giới làm Sugar Baby cho các đại gia, kể cả những tour đi dài ngày. 3 ngày 9 triệu bao ăn trọn gói. Em với chị đi lên Đà Lạt gặp anh đó, thù lao thì em hưởng trọn, còn tiền hoa hồng thì anh đó cho chị rồi, chị sẽ không lấy của em. Và thấy được thì cho chị cái hẹn cà phê. Thủy ngỏ lời với tôi, và thấy tôi nghi ngại thì Thủy bồi thêm rằng yên tâm, chị làm việc công ty, giới thiệu cho em toàn là đại gia và sếp đàng hoàng lắm, tiền bạc thì không thành vấn đề. Thủy cho tôi địa chỉ quán cà phê cô ta làm việc trên đường Tây Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh, và hẹn tôi sáng ngày hôm sau gặp mặt. Và đến nơi thì tôi mới biết đó chỉ là tạm pizza máy lạnh. Và một lát sau, một người đàn ông tên là Tuấn đã đổi tên, 34 tuổi, vẻ ngoài ăn mặc khá lịch sự, đến tự nhận mình là em họ của vị đại gia mà tôi sắp đi tour. Và mục đích của gã tới là nhằm xem mặt mũi tôi như thế nào để báo lại với đại gia. Sau đó thì Tuấn liếc nhìn xung quanh và kêu tôi lên xe để kiếm quán cà phê để bàn bạc. Thủy sẽ đến sau. Sau khi chạy lòng vòng trong hẻm một hồi thì anh ta dừng lại trước quán cà phê trên đường S4, quận Tân Phú, và cách tiệm bia ra kia chừng 4 đến 5 km. Và chỉ vài câu xã giao, Tuấn hỏi ngay tôi chiều cao, cân nặng và học vấn như thế nào. Và Tuấn nói lần đầu làm chuyện này nên không rành, và bảo tôi chờ nói chuyện với Thủy để hai chị em bàn bạc với nhau một cách dễ hơn. Thủy đến trễ sau đó khoảng 30 phút. Nhìn bên ngoài thì không ai nghĩ cô ta là môi giới Sugar Baby. Cô này chừng 28 tuổi, thì nhỏ người và gương mặt phẫu thuật thẩm mỹ có vẻ không được đẹp lắm, và không đeo nhiều nữ trang như nhiều má mì loại béo phì thường thấy. Và sau màn chào hỏi, Thủy nhiều lần kiểm tra tôi có xạo mình là sinh viên hay không và có phải là đào chuyên nghiệp hay không. Cô ta đảo mắt nhìn tôi và vào vấn đề chính. Chỉ có anh đại gia này gần 40 tuổi mà nhìn trẻ, đẹp trai lắm. Ông là chủ khách sạn trên Đà Lạt và có gia đình rồi. Mùa dịch thì ông không xuống đây được, và đang rảnh thì muốn tìm em bút lên đó để hú hí. 3 ngày là khoảng 9 triệu, bao trọn gói và rất kín đáo. Nhưng mà để chị gửi hình của em qua xem ông ấy có chịu không. Vậy nếu chịu thì em có được trả tiền trước hay không? Tôi thử đặt câu hỏi. Thì ông đó sẽ chuyển cọc trước cho em một khoản, rồi lên đó em đi chơi xong thì người ta sẽ trả cho em luôn phần còn lại, và không ai giật của em đâu. Đại gia bên chị toàn là khách VIP và dân làm ăn chung với chị, chứ không phải là người tào lao. Thủy gằn giọng và khó chịu khi tôi nói rằng bị sợ quỵ tiền. Săn những món hàng non, khách VIP mà Thủy nói ở đây là những món làm ăn kinh doanh của mình. Cô ta giới thiệu mình làm việc tại công ty sản xuất các sản phẩm da xịn và có hợp đồng với rất nhiều đại gia. Và khi các vị này cần em út thì Thủy sẽ điều Sugar Baby của mình đi khách trong Sài Gòn, kể cả xích tour trong dài ngày. Giới thiệu các em cho mấy ông thật sự là để giữ mối quan hệ làm ăn. Chị thì cũng được một chút ít tiền hoa hồng, chứ có lời lãi gì đâu, Thủy nói. Và cô ta nhận mình có lương tâm và không ăn tiền trên thân xác mấy em như nhiều má mì khác. Người ta mà giới thiệu mối cho em là người ta sẽ ăn hai đầu, vừa lấy từ khách, vừa ăn một nửa tiền khách trả cho em. Khách chốt 6 triệu thì chưa đi, em đã phải đưa cho má mì 3 triệu, rồi còn bị trừ những cái tiền lặt vặt nữa. Còn chị chỉ lấy tiền của khách trả, cho tụi em hưởng trọn phần của mình. Thủy tỏ vẻ ra rất tốt bụng. Chị ơi, cho em hỏi gu của mấy ảnh là sao hả chị? Em chưa đi xa lần nào nên cũng rất sợ. Tôi tỏ vẻ lo lắng. Chính vì vậy thì mấy ông đó mới khoái. Đại gia bây giờ là thích mấy em gái nhỏ nhỏ, tuổi từ tầm 19 đến 20, hoặc là các em sinh viên còn trẻ như em, và còn càng phải non thì càng tốt, Thủy nói. Cô ta cho tôi biết gu của họ là những cô gái tuổi đời còn rất trẻ, không cần quá xinh đẹp, nhưng vẫn phải giữ được những nét tự nhiên, thường ngày. Họ sẵn sàng trả tiền rất nhiều. Họ không có hứng với các cô gái từ 27 đến 28 tuổi trở lên,
vì tụi nó sưởi mặt mày tùm lum và cũng dày dặn kinh nghiệm quá nên mấy ông đó rất sợ. Và vừa nói thì Thủy đưa cho tôi xem hình một cô gái trẻ khá xinh. Và Thủy nói rằng cô bé này tầm 20 tuổi, bán hàng online, nhưng có kèo thì vẫn đi khách bình thường. Cô gái này được đại gia ở Đà Lạt chấm, nhưng mà đôi khi không thỏa thuận được nên đã phải tạm hủy. Và đang trong cuộc trò chuyện thì bỗng có điện thoại gọi tới. Thủy liền nhấc máy và hào hứng khoe baby mình vừa mới săn được. À, em thấy cô bé này được đấy, nó cũng dễ thương, chốt luôn đi rồi đi. Và không biết bên kia nói gì thì Thủy tiếp lời: à, hay là anh đợi chiều em qua quận 2 gặp thêm đứa nữa rồi em sẽ gửi luôn cho anh hình để anh xem, không thì anh tới trực tiếp xem cũng được, rồi chốt với ông kia. Một ngày có thể tiếp tới vài ông khách. Nếu kèo này không được thì chị sẽ điều em đi kèo khác ở Sài Gòn, em có chịu hay không? Thủy quay sang nhìn tôi: thế giá cả ra sao hả chị? Tôi hỏi lại. À, khi khách có nhu cầu thì bên chị sẽ gọi em đi ăn uống, nói chuyện để làm quen, và hai bên nếu thích nhau thì thống nhất giá rồi đi. Thường thì sinh viên sẽ là 4 triệu một đêm, nhưng mà em không muốn quen lâu dài vì đang gặp khó khăn và cần người chu cấp hàng tháng. Thì hỏi tôi có cách nào giúp hay không. Bản thân chị thì có quen rất nhiều đại gia ở Đà Lạt, và nếu đi tour xa thì em có thể tiếp rất nhiều đại gia trong ngày. Một ông kêu em đi ra đó chơi, nhưng ông đó đâu thể gặp em 24/24, có thể chỉ gặp vài tiếng rồi đi về. Và thời gian trống đó thì chị sẽ dẫn em đi gặp một ông khác. Một ngày có thể tiếp từ 2 đến 3 người, và chỉ cần đi từ 2 tiếng là đã có 3 triệu để tiêu xài rồi. Thủy buông lời chào mồi hết sức hấp dẫn. Thực ra thì đi như vậy thì chị cũng có thêm được vài triệu, và chứ lấy phí của một người thì sao đủ mà sống. Chị còn phải nuôi cả con nhỏ nữa, Thủy phân trần với tôi. Và tôi cũng than thở mình cần tiền đi học, tiền chi tiêu, mà đi xách tour thì không phải lúc nào cũng có kèo. Và Thủy tốt bụng nói rằng sẽ giới thiệu cho tôi đến phục vụ quán cà phê của bạn, và bên ngoài thì quán bình thường, nhưng nếu khách VIP của Thủy muốn em út thì cô ta sẽ giới thiệu cho quán. Thực ra mà nói thì bán cà phê chỉ dành cho khách vãng lai thôi. Chủ yếu chị em mình kiếm tiền bằng khách xịn, ký hợp đồng làm ăn với bên chị. Người ta thích gì thì mình phải chiều cái đó. Thủy nhìn tôi, rồi dặn việc tôi bưng cà phê, rót bia, nói chuyện cho khách đụng chạm, và đặc biệt là phải ăn mặc sexy. Thế em tự tìm khách bên ngoài có được không? Tôi nhìn Thủy và hỏi. Nguy hiểm lắm, coi chừng dính dân tào lao, không sạch sẽ. Quan hệ xong sẽ không trả tiền. Đại gia thực sự là người ta nhớ tới má mì, chứ không tự ra mặt cho em đi tìm đâu. Họ rất là kín. Và ngồi một lát thì Thủy bỗng giật chiếc điện thoại, bắt tôi đưa cho cô ta để kiểm tra nãy giờ tôi có quay phim, chụp ảnh hay là ghi âm không. Tôi giật lại sau khi cô ta chỉ mới bấm vào album ảnh và không thấy gì. Tôi thanh minh là sinh viên và cần bảo mật thông tin, và nỡ nếu lộ ra gì thì sẽ không đi học được. Này chị hỏi thật, em có phải công an chị hay không? Tụi chị cảnh giác lắm, mà chị chỉ giúp liên hệ hai bên thôi, chứ không có lấy lòng nào đâu. Nếu bị bắt thì thiệt oan lắm đó. Cô ta nhìn tôi đầy vẻ nghi ngờ và tỏ ra mình đầy oan ức. Những cô gái cố làm khi tới hết date. Cuối buổi trò chuyện, Thủy nói rằng tôi giữ liên lạc và khi nào có mối sẽ gọi cho tôi. Giờ em còn nhỏ tuổi thì cứ lo học đi, có khách kêu thì chị sẽ nhắn tin. Lúc còn làm được nghề này thì em cố gắng kiếm thật nhiều tiền đi. Vài năm nữa thì sẽ không làm được, khi đó em còn tấm bằng đại học thì đi tìm một việc khác mà làm. Thủy nhắn nhủ tâm sự với tôi. Ngoài ra hiện nay thì nếu các cô gái Việt Nam muốn tìm ông bố nuôi thì cũng có thể thông qua các ứng dụng từ nước ngoài. Chúng không khác gì các ứng dụng hẹn hò, nhưng mục đích cụ thể là để các sugar daddy tìm kiếm các con gái nuôi và ngược lại. Và khảo sát trên một ứng dụng hẹn hò gây tranh cãi của Malaysia thì phóng viên nhận thấy có khá nhiều các cô gái đến từ Việt Nam đăng ảnh và tìm kiếm các sugar daddy.